Hello các bạn, hôm nay mình sẽ quay video thịt lợn đi nha. Đây chính là một con lợn. Tôi đã chặt thêm được một thịt tôm lớn. Mời tôi sẽ cho lên chảo và nướng nha. Chảo và nướng đấy nha. Nướng đấy nha. Cảm ơn anh con. Chia Cảm ơn anh. Thế là xong cái công việc. Lại thử đã bé thì lại